Xin chào các bạn đang đến với kênh channel của Tina Đỗ. Ngày hôm nay thì mình quyết định làm một cái vlog ngắn để đưa các bạn đi làm cùng với mình ở đài SBS Radio nha. Đối với những ai quan tâm là behind the scenes của một người làm radio producer hay còn gọi là phóng viên và phát thanh viên ở Úc ra sao, hy vọng video này sẽ mang đến những thông tin thú vị với những bạn đang có dự định tìm kiếm một công việc trong ngành truyền thông, sẽ có thêm những góc nhìn mới cũng như là hiểu rõ hơn về ngành này nha. Bây giờ chúng ta cùng đi thôi. Hiện giờ thì mình đang trên đường ra ga xe lửa để đi lên trung tâm, cũng là nơi trụ sở của đài SBS Radio. Giờ làm việc của nhân viên trong đài thì khác nhau, vì đài có hơn 68 ban ngôn ngữ, cho nên mỗi ban ngôn ngữ sẽ có khung giờ phát thanh khác nhau. Ban Vietnamese có 2 team, một team ở Sydney và một team thì ở Melbourne. Chuyến mà mình sẽ đi sẽ là Flinders Street, thì ở platform 1, có nghĩa là cái chuyến gần nhất, thì mình sẽ còn 14 phút nữa. Chocolate covered strawberries and wine. She likes notes that say I love you. Đây là ga xe lửa Williams Landing, là ga xe lửa gần nhà mình nhất. Đài SBS mà Tina đang làm việc là cơ quan truyền thông đa ngôn ngữ lớn nhất của Úc và trên thế giới luôn. Thì tại Úc có 2 cơ quan truyền thông lớn nhất, đó là ABC và SBS. Nhưng mà nếu mà nói về cơ quan truyền thông đa ngôn ngữ lớn nhất tại Úc thì chỉ có SBS thôi. SBS thì phát sóng ở trên truyền hình, radio và digital cho hơn 4 triệu người dân tại Úc nói hơn một ngôn ngữ khác ngoài tiếng Anh. Trong đó có SBS Việt ngữ, là ban Việt ngữ mà mình đang làm. Mình cảm thấy rất là tự hào khi là một phần trong ban ngôn ngữ của SBS, bởi vì mình hiểu được là cái công việc mình đang làm rất có ý nghĩa với lại cộng đồng người Việt, giúp cho những cộng đồng người dân ở đây được biết những thông tin, tin tức chính thống nhất. Và một điều rất hay của SBS đó là những thông tin mà đài đưa ra luôn là mang quan điểm trung lập. Và một phần là mình cảm thấy ở đây mình được học hỏi rất là nhiều thứ từ những anh chị đi trước, và được hiểu về lịch sử, về cuộc sống của những di dân thời trước của mình, thời ba mẹ mình khi mà đến Úc. Hoặc là mình cũng được học hỏi về những tin tức, sự kiện ảnh hưởng đến cuộc sống, văn hóa của người dân ở đây. Mình nghĩ là ngôn ngữ là một cái điều rất đặc biệt, bởi vì nó có thể kết nối được nhiều người với nhau. Thì khi mà làm trong đài SBS, khi mà mình giao lưu với những ban ngôn ngữ khác thì mình được hiểu thêm văn hóa của họ, cũng như là cái cảm giác mình là một phần trong một cái tổ chức có thể giúp kết nối những cộng đồng di dân, giúp cho họ được cập nhật những tin tức có thể hữu ích cho cuộc sống của họ. SBS Việt ngữ thì không chỉ được nghe ở Úc mà còn với nhiều cộng đồng người Việt trên những nước khác nữa. Hôm nay mình có đem theo thẻ nữa. Bình thường thì mình rất là hay quên thẻ. Khi mà quên thẻ thì không có vô cửa được, mình phải nhờ reception mở cửa cho mình. Và rất là bất tiện khi mỗi lần mà bạn ra vô như vậy đều phải nhờ reception mở cửa. Thẻ này mình chụp hồi mới vào làm ở đài SBS nè. Lúc đó thì còn mũm mĩm lắm, dễ thương ha. Tàu cũng đã tới rồi, chúng mình cùng lên tàu này rồi đi lên đài làm với Tina nha. Team Vietnamese của mình thường làm việc từ 9 giờ sáng cho đến 5 giờ chiều đối với các vị trí như là viết thời sự, bản tin, sản xuất tạp chí, làm online v.v. Còn đối với vị trí dẫn chương trình và đọc tin thì sẽ làm từ 2 giờ chiều đến 9 giờ tối, bởi vì hai vị trí này sẽ phụ trách tổng hợp tin trong ngày và phát thanh trực tiếp mỗi tối trong studio.
Team ở Melbourne mọi người thường sẽ luân phiên nhau rotate trong các vị trí đọc tin, làm thời sự, tin tức online, dẫn chương trình, cho nên công việc mỗi ngày sẽ không giống nhau. Việc luân phiên nhiều vị trí như vậy cũng giúp cho mình nâng cao thêm nhiều kỹ năng, đặc biệt là điều phối chương trình trực tiếp. Cho nên từ khi có dịch Covid-19, có những ngày mình làm bản tin tại nhà, còn những ngày nào mình dẫn chương trình thì mình sẽ đi vào đài làm. Chúng ta đã đến nơi rồi. Đằng xa có tòa nhà logo SBS, chính là văn phòng của mình. Các bạn có thấy không? Xa quá chứ là khó thấy đúng không? Vậy thì tụi mình sẽ đến gần hơn xíu nha. Trước mặt tòa nhà SBS là quảng trường Federation Square, được xem là linh hồn của thành phố Melbourne, mà khách du lịch nào cũng ghé tham quan mỗi khi đến Melbourne. Nơi này cũng thường được chọn tổ chức các lễ hội đa văn hóa. Đài SBS nằm chung tòa nhà với trung tâm ảnh động ACMI. Trung tâm này thường tổ chức các buổi triển lãm, cả miễn phí và cả bán vé, để cho người dân Úc và khách du lịch đến tìm hiểu lịch sử và truyền hình của Úc. Còn trên kia chính là loa phát sóng của đài SBS. Tất cả các chương trình radio, TV của các ban ngôn ngữ thì sẽ được phát từ hai cái loa đó ra khắp nước Úc. Chúng mình đã bước vào trong rồi. Cả tòa nhà này hiện đang sửa chữa và sắp hoàn thiện. Họ vừa mới gắn đèn cho cầu thang, nhìn hơi lập lòe đúng không các bạn? Đến nơi rồi. Wow, hôm nay có cái gì mới nè? À, đây là máy rửa tay để ngăn ngừa lây nhiễm Covid-19. Chào mừng các bạn đang ghé thăm văn phòng của cơ quan truyền thông SBS. Văn phòng hôm nay thì không có đông như bình thường, bởi vì hiện tại thì chính phủ vẫn khuyên người dân Úc nếu có thể hãy làm việc tại nhà. SBS hiện tại rất là nghiêm ngặt trong việc bảo đảm an toàn của những nhân viên, cho nên là họ áp dụng quy tắc giãn cách xã hội, mỗi người phải ngồi cách nhau 1,5 mét. Cho nên giờ đây mình ngồi đây một mình cũng hơi buồn tí xíu, nhưng mà không sao, mình nghĩ an toàn là trên hết. Trước khi làm việc thì ra nhà bếp lấy nước với Tina nha. Đây chính là phòng studio để thu âm. Những bài thời sự, tạp chí, đọc voice, phỏng vấn cần phải thu trước thì tụi mình thường sẽ thu trong đây. Văn phòng thì có 10 phòng thu cá nhân và 5 phòng studio lớn để dành cho phát thanh. Trong phòng thu thì chúng ta có micro nè, có tai nghe và bàn điều chỉnh để dựng chương trình.
Mỗi khi mà vào phòng thu, mình luôn mang theo một chai nước như thế này, bởi vì công việc của mình sẽ nói liên tục rất là mau khô cổ. Thân chào quý vị thính giả đang đến với chương trình của Ban Việt ngữ SBS. Thân chào quý vị thính giả đang đến với chương trình SBS của Ban Việt ngữ. Tôi đều nghĩ rằng tôi sẽ thôi không muốn cố gắng nữa, nhưng cả nhà đều ủng hộ tôi. Cha tôi nói, con chỉ có học. Cha tôi nói, con chỉ có... Hiện giờ thì mình đang chờ phỏng vấn, cho nên là tụi mình sẽ trò chuyện với nhau một tí nha. Thì đa phần những anh chị làm trong đài được linh động làm tại nhà, nhưng mà cái vị trí presenter có nghĩa là người dẫn chương trình, là người sẽ dẫn dắt toàn bộ chương trình từ A tới Z, sẽ phải có mặt trong studio của đài để có thể điều phối chương trình. Cái công việc của mình hàng ngày thì mình sẽ chuẩn bị những cái bài phỏng vấn, hoặc là mình sẽ chuẩn bị những cái tin tức nóng trong ngày hôm đó và tổng hợp những tin tức của những phóng viên khác để làm thành một chương trình hoàn chỉnh trong 2 tiếng đồng hồ. Nếu như ở Việt Nam, theo mình biết thì công việc phóng viên, phát thanh viên có thể làm biên tập hoặc không cần làm biên tập, như là một số người dẫn chương trình mà mình biết là họ chỉ cần lên kịch bản và sau đó cái bộ phận chỉnh âm thanh sẽ lo phần hậu kỳ. Nhưng mà công việc presenter, công việc dẫn chương trình và phát thanh viên tại Úc thì họ phải đảm nhận luôn phần hậu kỳ và sản xuất chương trình. Những công việc đó thì nó không có khó, chỉ có điều là mất thời gian hơn một chút. Cho nên làm trong đài thì cần phải biết sắp xếp thời gian hợp lý để làm sao đó mình có thể truyền tải được tin tức một cách kịp thời nhất đến khán thính giả. Và đôi khi có một số chuyện vui trong nghề, có nghĩa là khi mà tin tức đã lên rồi và đang phát sóng, những cái số liệu nó lại cập nhật mới, thì công việc của người dẫn chương trình là phải luôn theo dõi những cái cập nhật đó cùng lúc đang phát sóng cho khán thính giả. Mình bắt đầu công việc ở SBS khi đang theo học chương trình thạc sĩ, và sau khi tốt nghiệp thì mình đã thi vào đài. Cho đến bây giờ thì cũng đã chắc là 3 năm hơn rồi. Đây chính là khu vực studio. Các bạn có thấy những cái đèn phát sáng màu đỏ không? Đó là những cái đèn báo hiệu là những cái phòng đó sắp sửa đến giờ phát sóng trực tiếp. Phòng này là một trong những cái studio mà team mình hay phát thanh trực tiếp buổi tối nhất. Để mình dắt các bạn vào tham quan nha. Voilà! Đây là những thiết bị tiêu chuẩn phải có trong một phòng studio. Chúng ta có micro, có máy tính chạy chương trình, bàn điều khiển, camera và đồng hồ canh giờ. Thời gian là yếu tố vô cùng quan trọng của mỗi chương trình. Thường mỗi tối, chương trình của Ban Việt ngữ sẽ bắt đầu chính xác vào lúc 6 giờ 59 phút 59 giây. Để sóng truyền đi thì đúng bon 7 giờ tối, thính giả sẽ nghe được chương trình. Còn đây là tất cả những bài tường thuật sẽ phát trong một chương trình suốt 2 tiếng. Khi mà phát sóng thì những chương trình đang chạy sẽ có màu đỏ, còn những chương trình tiếp theo đó sẽ chạy thì sẽ có màu xanh, để người dẫn chương trình có thể điều phối khung giờ cho chính xác. Khi mà chạy một chương trình, thiếu hay dư 1 đến 2 phút thì đều rất là quan trọng. Và thời điểm đó, công việc của người dẫn chương trình luôn phải ứng biến kịp thời để chương trình diễn ra suôn sẻ và thính giả có thể nghe được đầy đủ nội dung những tin tức quan trọng. Xin chào tất cả mọi người. Bây giờ đã là 6 giờ rưỡi tối rồi. Mình vừa mới chuẩn bị xong những bài vở và những bản tin để tối nay sẽ phát thanh trực tiếp trên đài SBS từ 7 giờ đến 9 giờ tối. Chỉ còn nửa tiếng nữa thôi thì chương trình bắt đầu. Bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị vào studio. Và việc trước tiên thì Tina phải đi lấy nước trước, để khi mà mình vào đó trong suốt thời gian phát thanh 2 tiếng đồng hồ và điều phối chương trình thì bắt buộc phải có nước bên cạnh để có thể giữ cho giọng mình được thanh. Hôm nay chúng ta sẽ phát sóng ở studio số 3. Đây,
Studio Sona. Mọi thứ đã sẵn sàng. Bây giờ chỉ cần check lại thôi. Why am I so afraid just to say a hello? Or to pick up the phone just to say what is up? It's been a long time and I've been thinking. Give you a call to shoot the shit and fill you in, we're reminiscing. Yeah. On the dumb things we did when we were only little children. Up in the hills smoking cigarillos, waiting on a vision of what our life would be like if we were dreaming and together we were wishing. Cause now I'm living in the city and you're back home and all I'm doing. Khánh Nguyên và Toàn Ba Việt ngữ xin kính chào quý vị thính giả. Hôm nay thứ Sáu, ngày 19 tháng 6 năm 2020, nhằm ngày 27 tháng 4 nhuận âm lịch Canh Tý. Sau bản tin thời sự giờ đầu, Ba Việt ngữ xin gửi đến quý vị các bài tường thuật đáng chú ý. Chúng tôi muốn bảo đảm rằng chúng tôi đang làm việc với các trường đại học để họ đào tạo ra những sinh viên tốt nghiệp mà nền kinh tế của chúng ta cần nhằm các trường có thể tự vực dậy sau đại dịch coronavirus. Cũng trong khuôn khổ kế hoạch giúp các sinh viên để kiếm việc làm khi ra trường. Yay! Như vậy là chương trình ngày hôm nay đã xong rồi. Đúng 9 giờ tối. Các bạn cảm thấy như thế nào? Một ngày làm việc trong studio của SBS cảm thấy ra sao? Thật sự ra thì các bạn nhìn thấy như vậy thôi chứ rất là áp lực khi ngồi đằng sau chiếc mic hả? Mình định nói là đằng sau ống kính, nhưng mà đâu có ai nhìn thấy mình đâu. Khi mà làm công việc phát thanh viên, dẫn chương trình và phải điều phối chương trình cùng một lúc như vậy thì thật sự ra rất là áp lực. Mình phải bảo đảm cho mọi thứ diễn ra suôn sẻ. Ok, tụi mình đi ra ngoài nha. Các bạn đã nhìn thấy thành phố Melbourne về đêm. Hai mọi người, mình vừa mới làm xong. Bây giờ là 9 giờ rưỡi và nhà ga thì khá là vắng. Hy vọng là ngày hôm nay mọi người đã có một ngày thú vị với Tina. Tina cũng mong muốn là đã cho mọi người thấy được behind the scene của một phát thanh viên, một phóng viên của đài phát thanh của Úc là như thế nào. Và cảm ơn mọi người đã ủng hộ cho channel của Tina. Và hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau. Bye bye!